Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Dù có nhiều phiên bản Tây Du Ký ra đời sau này, nhưng tác phẩm năm 1986 với dàn sao như Lục Tiểu Linh Đồng, Trì Trọng Thụy, Mã Đức Hoa vân vân vẫn được xem là kinh điển nhất. Trong đó, vai diễn của Quan Âm Bồ Tát do nữ diễn viên Tả Đại Phân thủ vai chưa có ai thay thế được. Bà sở hữu gương mặt hiền từ, điềm tĩnh và phúc hậu, khiến không ít khán giả yêu mến. Nữ diễn viên Tả Đại Phân sinh ngày 22 tháng 3 năm 1943 tại Hồ Nam, Trung Quốc. Từ nhỏ, Tả Đại Phân đã yêu thích kinh kịch và thường xuyên theo cha mẹ tới những buổi biểu diễn nghệ thuật. Từ năm 13 tuổi, Tả Đại Phân đã là diễn viên nhí của đoàn kịch Hồ Nam và thường xuyên theo đoàn đi biểu diễn ở nhiều tỉnh trong cả nước. Nữ diễn viên thể loại tương kịch cho biết, năm bà 33 tuổi có góp mặt vai Quan Âm trong vở tương kịch truyền thống Ký Đuổi Cá. Vở kịch đó được đạo diễn Dương Khiết phụ trách ghi hình. Nhận thấy diễn xuất chắc tay và lão luyện của Tả Đại Phân, nữ đạo diễn đã đến bên dặn dò: "Chị đóng vai Quan Âm giống quá, sau này tôi có quay phim về nhân vật này chắc chắn sẽ mời chị đóng." Những tưởng đó chỉ là những câu nói bông đùa của Nhưng kể từ năm 1982 đến 1988, Dương Khiết bắt tay dàn dựng bộ phim Tây Du Ký ròng rã 6 năm trời, đồng thời mời Tả Đại Phân vào vai Quan Âm Bồ Tát. Được biết, trong thời gian đi tìm bối cảnh, đoàn phim cũng đã gặp Tả Đại Phân. Thế nhưng ông Lý Thành Nho, thư ký trường quay lại cực lực phản đối ý kiến của Dương Khiết khi cho rằng vị Quan Âm này tuổi cũng không còn trẻ, phải tìm một người trẻ hơn. Thế nhưng nữ đạo diễn quả quyết: Quan Âm không phải là người đẹp, là một vị Bồ Tát, cần phải có sự phân bổ hài hòa. Còn Thành Nho vẫn nhất theo ý của ông và đôi co qua lại với Dương Khiết một thời gian. Sau đó, nữ đạo diễn nổi nóng: "Người quyết định là anh hay tôi, anh im đi đừng có nói gì nữa, cứ thế mà làm." Thực tế đã chứng minh quyết định của nữ đạo diễn Dương Khiết là hoàn toàn chính xác. Không chỉ có diễn xuất chắc tay, lão luyện, Tả Đại Phân còn lột tả chuẩn xác nhất những gì người đời vẫn tưởng tượng về Quan Thế Âm Bồ Tát. Năm 1999, đài CCTV dàn dựng phần 2 Tây Du Ký, đạo diễn Dương Khiết một lần nữa mời Tả Đại Phân vào vai Quan Âm Bồ Tát. Vai diễn của bà tiếp tục chinh phục khán giả. Những chuyện tâm linh không lý giải được xung quanh vai diễn Quan Âm Bồ Tát. Thời gian quay Tây Du Ký, nữ diễn viên đang là trưởng đoàn của Viện Kịch Tương Tỉnh Hồ Nam. Công việc diễn kịch cũng khá bận rộn, vì vậy mỗi khi đoàn phim gọi đến ghi hình đều phải đặt lịch với Tả Đại Phân trước một tháng. Trong phim có rất nhiều phân cảnh có sự xuất hiện của Quan Âm, thế nhưng đa phần là những cảnh ngắn, vì vậy mỗi khi có cảnh quay, đoàn phim lại cho gấp rút Tả Đại Phân tới đóng, sau 2 ngày hoàn thành lại rời đi. Đó cũng là lý do ngay từ lúc đầu Tả Đại Phân chỉ cho rằng vai diễn của bà như màn thay áo và không coi trọng cho lắm. Nữ diễn viên sinh năm 1943 tiết lộ, khi quay Tây Du Ký bà nhận được nhiều cái lợi, từ việc được đi khắp địa danh nổi tiếng ở Trung Quốc cho đến tiền cát xê cao dành cho một nữ nghệ sĩ kịch có tiếng. Thỉnh thoảng vẫn có khán giả chắp tay vái lạy khi gặp bà, khiến bà vội đính chính: đừng lạy, tôi là Quan Âm Bồ Tát giả thôi." Có một chuyện mà mãi đến nay Tả Đại Phân vẫn không thể lý giải được là rất nhiều lần, trời đang mây đen vần vũ, mưa to gió lớn, nhưng khi bà hóa trang bước ra ngoài là bỗng nhiên trong xanh, nắng tốt. Đáng nhớ nhất là cảnh quay trên Nam Mi Sơn, hôm ấy trời mưa lâm râm kéo dài từ sáng sớm, trong trang phục Quan Âm Bồ Tát, bà ngồi tại một cái đình cùng với Từ Thiếu Hoa, vai Đường Tăng chờ đến lượt quay. Nhiều người bảo Quan Âm Bồ Tát hết linh rồi vì mưa vẫn không tạnh. Thế nhưng khi nữ đạo diễn báo chuẩn bị đến cảnh quay của Quan Âm Bồ Tát, mưa nhẹ hạt dần rồi ngưng hẳn, mặt trời ló dạng, nắng rực rỡ. Một lần khác, đoàn phim đến Thành Đô thực hiện cảnh quay trong tập Thông Ngập Nhân Sâm Quả. Trước đó mấy ngày, nơi đây mưa tối trời tối đất nên mọi người lo lắng sẽ phải hủy công việc. Tuy nhiên khi Tả Đại Phân xuất hiện tại điểm quay với trang phục Quan Âm Bồ Tát thì mưa gió không còn, trời quang mây tạnh. Khoảng 1 tiếng đồng hồ sau khi hoàn thành cảnh quay của Quan Âm Bồ Tát, mưa lại trút xuống ào ào khiến mọi người vô cùng ngạc nhiên. Còn một chuyện khiến Tả Đại Phân dở khóc dở cười là trong một chuyến về miền nông thôn quan sát tình hình cuộc sống của nhân dân với tư cách là đại biểu Quốc hội, bà đi ngang một căn nhà. Thoáng thấy bên trong có hình ảnh Quan Âm Bồ Tát rất to trên bàn thờ đang nghi ngút khói, bà khẽ bước vào và giật mình khi thấy đó là hình ảnh của mình. Trên bức ảnh có dòng chữ nhỏ Tả Đại Phân vai Quan Âm Bồ Tát. Chủ nhà ra chào, Tả Đại Phân hỏi tại sao lại lấy hình trong phim ra cúng lạy, như thế sẽ làm tổn thọ bà. Chủ nhà vẫn khăng khăng: "Đó là Quan Âm Bồ Tát mà, gia đình chúng tôi đã thờ cả chục năm nay." Không biết nói gì hơn, Tả Đại Phân chắp tay: "A Di Đà Phật" rồi đi như chạy. Tuổi già an nhàn, lựa chọn cuộc đời điền viên.
Ít người biết rằng Quan Thế Âm Bồ Tát là vai diễn duy nhất mà Tả Đại Phân đảm nhận trên màn ảnh. Sau này, nhiều người nghe danh Tả Đại Phân mà có nhã ý mời bà đóng phim đều bị bà từ chối. Tả Đại Phân lý giải cho việc không nhận lời đóng thêm bất cứ bộ phim nào ngoài Tây Du Ký là vì bà nghĩ có lẽ sẽ chẳng ai chấp nhận được hình ảnh Quan Thế Âm Bồ Tát hóa thân vào các vai diễn khác. Tả Đại Phân muốn giữ cho tưởng tượng của khán giả về hình ảnh Bồ Tát cứ long lanh và mầu nhiệm như trong phim. Suốt những năm qua, bà vẫn hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật nhưng phần lớn là các chương trình opera, và Tả Đại Phân mỉm cười khi phóng viên hướng ống kính về phía mình. Mọi người vẫn gọi bà là Quan Âm Bồ Tát dù vai diễn đã cách đây hơn 3 thập kỷ. Hiện tại, Tả Đại Phân đã nghỉ hưu nhưng bà vẫn tích cực giảng dạy cho thế hệ nghệ sĩ trẻ về nghệ thuật kịch truyền thống từ năm 2003. Bà sống độc thân, giản dị trong ngôi nhà nhỏ, thỉnh thoảng dạy các cháu cùng xóm diễn kịch như một niềm vui tuổi già. Ở tuổi bước sang 80, Tả Đại Phân tránh xa cuộc sống xô bồ chốn thành thị. Bà chuyển về quê sống trong căn nhà nhỏ, chỉ thỉnh thoảng mới tham gia các chương trình nghệ thuật. Báo chí Trung Quốc cho hay bà sống độc thân, tuổi già nương tựa các cháu trong họ hàng.